Daddy, let's get out of here. Mom, my flowers are dying. I told you not to smother them like that. What's this strange building? Don't be scared, darling. Wow, that looks great. You shouldn't be here. Get out now before it gets dark. I'll distract them. Maybe I'll give you the most difficult, nastiest job I've got. And work you until your very last breath. Don't be afraid. I'm gonna help you. Wake up! Wake up! Now come with me. Mom, Dad, I'm gonna help you. Daddy. Như các bạn đã thấy á, thì cái video mình vừa cho các bạn coi là một cái bản live action của phim Among the Spirits là vùng đất linh hồn á. Thì đây là một bộ phim của Nhật Bản rất là hay ha. Thì nếu như mà ai chưa xem thì các bạn có thể xem thử. Đây là một bộ phim hoạt hình rất là nổi tiếng. Thì cái trailer vừa rồi là nó được làm hoàn toàn bằng Hitfield AI ha. Bằng những công cụ như là Cinema Studio, Kling AI trên Hitfield AI luôn. Nó được đầu tiên là người ta sẽ tạo ra những tấm ảnh và người ta sẽ dùng những cái tấm ảnh đó để mà làm chuyển động tạo thành những cái đoạn phim ngắn và ghép lại để tạo thành một cái trailer hoàn hảo như vậy cho các bạn xem ha. Thì ở trong cái video ngày hôm nay mình sẽ thao tác và mình hướng dẫn các bạn làm cách nào để có thể tạo ra được một cái video giống như cái video mình vừa cho các bạn xem thử ha. Thì các bạn cùng xem và cùng đón xem nha. Đầu tiên ha, mình đã kêu con ChatGPT á, nó viết cho mình một cái short phim ngắn về kịch bản. Nói chung là Son Goku sống một ngày ở Việt Nam như thế nào ha, và có diễn viên chính là Henry Cavill ha, chính là cái anh mà đóng cái vai trong phim The Witcher. Thì mình sẽ cho cái anh diễn viên chính đó vào vai Son Goku live action và sống một ngày ở Việt Nam ha. Thì ChatGPT nó đã cho mình một cái kịch bản rõ ràng như thế này. Thì việc tiếp theo đây mình sẽ vào Hitfield AI để mình sẽ tạo từng khung cảnh cho từng cái cảnh này ha. Thì mình cứ copy hết cái cảnh này thôi và mình sẽ đưa vào Hitfield AI ha. Ở trong Hitfield AI thì các bạn có thể chọn cái phần tạo image nè, phần tạo ảnh nè. Thì cái chất lượng ảnh nó tạo ra có thể là tới 4K luôn ha, là cực kỳ rõ nét luôn. Đó, mình sẽ chọn chất lượng 2K thôi. Ở đây nè, cái phần Ari Alexa này thì các bạn có thể chọn được lens, khẩu độ các thứ đồ ha, như những cái nhà làm phim chuyên nghiệp á. Đây là đó, các loại lens khẩu độ xịn nè. Đấy. Rất là chuyên nghiệp luôn ha. Nó giống như là một nhà đạo diễn á, khẩu độ các thứ rồi ép nè. Thì các bạn có thể tự do tùy chọn hết luôn. Rồi mình có thể chọn recommend nè, đó nó sẽ giúp mình luôn. Rồi sau đó thì các bạn sẽ chọn generate thôi. Và bây giờ mình sẽ đợi trong cái khoảng thời gian chờ đợi đó thì mình có thể làm thêm những cái khung cảnh tiếp nữa ha. Rồi sau một khoảng thời gian chờ đợi thì nó đã cho mình một kết quả như thế này ha. Đầy đủ các hình ảnh của Son Goku là do Henry Cavill đóng đang sống là một người bình thường ở Việt Nam như thế nào ha. Thì bây giờ sau khi mình có cái kết quả như thế này rồi thì mình sẽ chuyển những cái tấm ảnh này đây. Mình sẽ chuyển những tấm ảnh như thế này thành video ha. Đấy, các bạn thấy cái chất lượng hình ảnh nó rất là tốt ha. Đấy, hình ảnh nó khá là giống thật luôn. Đó, bây giờ mình sẽ mình đưa những cái hình ảnh này thành chuyển động video. Sau khi mà các bạn đã có những cái tấm ảnh như thế này rồi ha, thì mình có thể nhờ ChatGPT nó biến cho những cái prompt để mà biến những đoạn lên thành những cái đoạn video hoàn chỉnh ha. Mình chỉ việc copy và mình paste thôi. Thì ví dụ như cái cảnh đầu tiên đi, mình có thể dùng cái prompt này. Đấy. Thì khi mà các bạn
bấm vô chữ animate nè. Đấy. Ha, rồi các bạn sẽ chọn mình sẽ chọn tấm ảnh này, chọn anime nè. Các bạn sẽ điền vào đây ha, thì ở đây có rất nhiều các sự lựa chọn cho các bạn luôn. Có thể là sử dụng cái model của Headfield hoặc là của Google Veil nè, của Kling nè, các loại Kling AI đầy đủ ha. Link Top Motion Control mới nhất của bản Kling cũng có luôn. Đấy, các bạn có thể sử dụng và các bạn điền ROM vào. Rồi sau đó các bạn cho nó chạy 5 giây 10 giây ha, các bạn chỉ cần bấm chữ tạo ROM thôi. Thì kết quả nó sẽ cho các bạn ra những kết quả cũng rất là ok. Khi mà các bạn sử dụng cái Cinema Studio này, các bạn tạo hình ảnh ha, nó có một cái phần rất là hay. Mình đây, ví dụ như tấm ảnh này đi, mình có thể chọn cái mình xóa cái này đi ha. Nó có một cái phần rất là hay là các bạn để ý nè, cái phần movement nè, đây là cái cách đánh camera ha. Camera động nè, camera cầm tay nè, zoom in, zoom out các thứ ha. Thì các bạn có thể chọn một cái mẫu camera tùy theo các bạn thôi, để mà các bạn tạo video ha. Thời gian các thứ, âm nhạc, bạn có muốn có âm thanh hay không. Đó. Rồi các bạn chữ generate ha, thì nó sẽ tạo ra cho bạn những cái video rất là tuyệt vời luôn. Đó, ở đây thì mình có tạo trước những cái video như là Ace hay là Zoro nè. Nó tạo ra những cái video rất là chất lượng, rất là cao. Thì ngoài ra thì vẫn còn có một số các video mình có thể thực hành ở trên cái Headfield AI ha. Ví dụ như mình sẽ cho các bạn đấy, video trong phim Stranger Things, hoặc là một cảnh video đang đua xe. Đó, nên là Headfield AI nó, những cái ứng dụng của Cinema Headfield AI nó làm được rất là nhiều. Nên nếu mà các bạn có được cơ hội trải nghiệm thì các bạn có thể trải nghiệm thử luôn nha. Thì mình đánh giá đây là Headfield AI là một cái nền tảng cũng khá là thân thiện với người dùng ha. Ở trong đây nó chứa rất là nhiều các con AI tạo hình ảnh cũng như là tạo video nè. Rất là nhiều luôn. Thì nếu như các bạn có nhu cầu, các bạn muốn tham khảo thì các bạn có thể truy cập vào Headfield AI và bấm vô phần Rising ha. Thì ở đây có các mức giá khác nhau. Đấy, thì link mình sẽ để dưới phần comment, phần description cho các bạn tham khảo ha. Có các gói như từ Basic cho tới Pro hoặc là Ultimate ha. Giá cả cũng rất là phải chăng thôi. Thì nếu như các bạn nào có nhu cầu thì các bạn có thể truy cập vào để mua và sử dụng nhé. Rồi thì cái video của mình đến đây thì cũng đã hết rồi. Thì nếu như các bạn thấy hay thì các bạn hãy cho mình một like và một subscribe ha. Ngoài ra bên mình thì vẫn còn cung cấp ChatGPT hay là Flow, V3 các thứ đầy đủ hết. Nếu mà các bạn có nhu cầu muốn sử dụng thì mình hãy liên hệ cho số Zalo của mình sẽ để một cái giá rất là phải chăng cho mọi người. Cảm ơn mọi người đã quan tâm và theo dõi.